Chào các bạn, hôm nay mình trở lại với một cái sản phẩm mới, đó là một cái family hệ thống mái vách bao che. Đặc tính của nó là có thể thay đổi được kích thước, dài, rộng, vát chéo và đục lỗ cửa sổ. Nó có cái hệ thống giằng ti tự động tăng số lượng hàng theo chiều dài sago. Hệ thống giằng sago và dầm bracing bố trí cách bước sago và tự động bố trí xuyên suốt cái chiều dài mái. Số lượng sago sẽ được nhập tay thủ công, máy sẽ tự tính ra cái khoảng cách sago. Family này đem đến cho các bạn cái bảng thống kê khối lượng chi tiết và đầy đủ từng cái thành phần như là cái diện tích mái tôn, kích thước sago và các cái phụ kiện khác. Đầu tiên thì mình xin giới thiệu những cái thông số chính. Để cho tiện quan sát thì mình đã đưa nó vào trong một cái phần của cái hệ kèo như thế này nha. Cái thông số đầu tiên là thông số bay width, tức là bề rộng bước cột. Ở đây chúng ta có trục 1, trục 2 cách nhau 8 mét. Mình sẽ nhập là 8 mét, hiện tại nó đang là 6 mét, mình sẽ nhập lên thành 8 mét. Mình sẽ điêm cái kích thước của cái mái này nha. Ở đây mình có cái chiều dài mái là 12 mét. Bây giờ mình sẽ thay đổi cái chiều dài mái lên nha. Là len 12 mét. Giờ mình sẽ nhập lên thành 16 mét. Bây giờ chiều dài nó đã là 16 mét. Mình sẽ thay đổi hai đầu của mái, phần thừa của mái tôn. Phần thừa đầu tiên này là 217 mm. Len Corrugate Star. Mình sẽ nhập nó thành 400 đi. Tổng chiều dài mái vẫn là 16 mét. Vì vậy thì khoảng cách sago đã được chia lại với cái số lượng của sago cố định. Phần thừa đuôi mái mình sẽ chỉnh lên, hiện tại nó đang là 200. Mình sẽ nhập nó lên thành 500. Bây giờ phần thừa đuôi mái đã là 500. Nhưng tổng chiều dài mái vẫn là 16 mét. Tức là khoảng cách sago đã được chia lại. Tiếp theo mình xin giới thiệu về cái thông số đoạn láp ở hai đầu của cái tấm tôn nha. Hiện tại một đầu của tấm tôn là dài 100, đầu còn lại là 300. Đoạn 300 này mình chỉnh về 0. Đoạn 100 này mình chỉnh lên thành 400 đi. Và đây là kết quả của nó. Đoạn này đã về đến tim dầm. Đoạn ngoài được dài ra 400. Quan sát trên 3D
chúng ta thấy đoạn này đã về đến tim dầm, và đoạn này dài ra 400, phủ cả tôn vách. Thông số về dày của bản mã thick blade thì bỏ qua nha vì nó dễ. Mình xin nói tiếp về các cái thông số của Sago. Thông số trước tiên là chiều cao của Sago. Hiện tại thì chiều cao của nó đang là 200, H Berlin 200. Bây giờ mình sẽ thay đổi đến thành 250. Và đây là kết quả của nó, thông số đã thay đổi lên chiều cao 250. Sẵn đây thì mình xin giới thiệu luôn cái thông số về kiểu loại Sago. Hiện tại thì nó đang sử dụng là kiểu loại Sago Z. Chúng ta có thể chuyển nó thành Sago C. Đấy. Và với cái tùy chọn là Chang Tai Perlincy. Và đây là kết quả của nó đã trở về Sago kiểu loại C. Với các cái kích thước được giữ nguyên như đối với Sago Z. Bây giờ mình sẽ chuyển nó trở lại Sago Z để mình nói về các cái đoạn lap của Sago Z nha. Các cái thông số của Sago Z tiếp theo đó là rộng của cánh trên Berlin Flank Top. Hiện tại nó đang là 50. Bây giờ mình sẽ chỉnh nó thành 70. Các bạn đã thấy nó chuyển thành 70. Giờ thông số tiếp theo là bề rộng của cánh dưới. Hiện tại nó đang là 60. Mình sẽ chỉnh 60. Berlin Flank Bottom. Mình sẽ chỉnh nó thành 50. Và đây là kết quả của nó đã chuyển về 50. Bây giờ mình sẽ chỉnh thông số về cái mũi của cánh Sago. Hiện tại nó đang là 20. Bây giờ mình sẽ chỉnh nó lên thành 40. Và đây là kết quả của nó. Mũi cánh của Sago là 40. Các bạn lưu ý là khi mà chiều cao Sago thay đổi thì bản mã của nó cũng tự động thay đổi theo cái chiều cao của Sago nha. Mình xin nói thêm về thông số độ vát chéo của máy. Như với cái tấm vách này, độ dốc của nó đang là 0%. Bây giờ mình sẽ nhập lên bằng độ dốc của máy là 5%. Bây giờ vách đã được vát chéo theo độ dốc của máy. Để nói về đoạn lap Sago, mình sẽ chỉnh cái đoạn lap của tấm tôn về không hết. Mình sẽ điêm kích thước cho nó.
thông số về đoạn lap của Sago mình sẽ chỉnh ở đây. Lap Berlin head và lap Berlin end. Mình sẽ chỉnh cái đoạn 300 ở đây về 0. Đây là kết quả. Đoạn 200 này mình sẽ chỉnh lớn lên. Trong trường hợp nó là một cái Sago máy, mình sẽ chỉnh lên thành 700. Và đây là kết quả của nó. Nó dài ra 700 cũng như bên 3D đây. Còn các cái thông số phụ khác như là đường kính của ti dằn và đường kính của bu lông thì thông số ở đây mình sẽ bỏ qua vì nó đơn giản thôi. Tiếp theo sau đây là mình xin giới thiệu về các cái thông số ẩn hiện của nó. Mình sẽ xoay khối 3D này là để thấy được, nhìn từ phía dưới lên. Bây giờ mình sẽ thay đổi cái số lượng của Sago. Bây giờ nó đang nhiều, nhìn nếu mình chỉnh nhiều hơn là nhìn sẽ khó thấy. Mình sẽ chỉnh ít đi, ví dụ như chỉ 4 cây thôi. Bây giờ khoảng cách Sago đã được thưa ra và chiều dài mái vẫn giữ nguyên. Chiều dài mái vẫn là 16 m, nhưng khoảng cách Sago đã thưa ra. Mình sẽ trả lại số Sago. Mình nói tiếp về thông số ẩn hiện khác. Ở đây chúng ta có các cái thông số ẩn hiện về bảng mã của Sago. Trong trường hợp nếu như nó là tấm vách thì đôi khi các bạn không cần nó có bảng mã thì chúng ta có thể tắt nó đi. Chúng ta tắt cái bảng mã Sago đi bằng cái nút on off clip Berlin. Như các bạn đã thấy, bảng mã Sago đã được tắt đi. Mình sẽ giới thiệu tiếp thông số tiếp theo. Đây là ẩn hiện của ti dằn. Các cái ti dằn ở đây. Bây giờ mình sẽ tắt nó đi. Nó sẽ không được tính trong bảng thống kê. Và nó đã được tắt đi rồi. Tiếp theo mình sẽ tắt cái thanh dằn on off stay. Và thanh dằn đã được tắt đi. Mình sẽ trở lại. Trong trường hợp các bạn không muốn hiện cái hệ thống cấu tạo Sago mà chỉ xài một tấm tôn thôi thì các bạn chọn on off system Berlin và tắt nó đi. Bây giờ chúng ta chỉ có cái tấm tôn đơn thuần. Dĩ nhiên những chi tiết những cấu tạo của hệ Sago sẽ không được tính đến trong bảng thống kê. Cái thông số cuối cùng là một cái thông số đặc biệt
Chính vì vậy mình đã để nó trong cái kiểu thai. Cái cấu tạo của dàn V này được bố trí cách nhịp và không có thể lập trình tự động đáp ứng tất cả các cái kiểu mặt cắt dầm đa dạng tại vị trí mà có cái dàn V, nên là phải nhập thông số thủ công. Cái thông số điều khiển thì phụ thuộc vào hai cái thông số của dầm là dày cánh dầm và dày của bụng dầm. Đối với cái công trình này, dày của cánh dầm là 10 và dày của bụng dầm là 6. Bước tiếp theo là đi đo cái chiều cao của bụng dầm tại vị trí mỗi cái dàn V. Ba bảy tám, mình sẽ đi nhập cái thông số cho nó. Các bạn để ý thấy đây, nó đã vào đúng vị trí của nó. Bây giờ mình sẽ đi đo và nhập tiếp đầu còn lại cho nó. Xoay qua 3D qua bên này. Sáu chín tám. Đây, bạn thấy nó đã vào đúng cái vị trí của nó, cũng như bên này. Và cứ tiếp tục như vậy, chúng ta đi nhập thông số cho các cái dàn V sago với lại cánh dầm còn lại nhé. Tất cả cứ lần lượt hai bên. Và mình xin giới thiệu tiếp một cái thông số tiếp theo là cái khoảng láp vươn của cái dàn V sago với cánh dầm. Stay lap ở đây đang là 700. Mình sẽ nhập lên thành 900. Và đây là kết quả. Ngoài ra còn một số cái thông số khác như là cái stay diameter bone, là cái đường kính của cái con bu lông bắt
cái thép V vào trong cái cánh dầm. Stay X plate là cái cạnh của cái tấm thép mà bắt thép V vào trong cái cánh dầm. Rồi stay flank steel V là cái cánh của cái thép V. Stay lap thì hồi nãy chúng ta đã làm rồi. Stay thick plate là cái độ dày của cái tấm thép mà bắt cái thép V vào trong cái cánh dầm. Còn stay thick steel V là cái độ dày của cái thép V. Để cho cái video nó không quá dài thì mình sẽ không có nói về những cái thông số này, bỏ qua. Phần tiếp theo này mình xin giới thiệu về cách thống kê các cái tham số của family. Family này có thể cung cấp cái thông tin về cái diện tích mái tôn, kích thước xà gồ, dài, cao, dày, các cái kích thước phụ kiện khác. Thông qua kích thước dài, cao, dày, các bạn có thể tính ra cái khối lượng kg cho tất cả các cái cấu kiện. Và đầu tiên mình thống kê về diện tích mái. Mình đã để tất cả trong họ là temporary structure. Mình sẽ lọc lấy family mái tôn. Ở đây chúng ta có hai cái cấu kiện mái vách. Một cái là 134 m và một cái là 26 m. Để thống kê về xà gồ thì mình sửa lại bảng này nha. Xà gồ thì chúng ta có tổng cộng ở đây với đầy đủ kích thước của nó. Và mình sẽ thống kê tiếp theo. Chỉ việc đổi tên của family, chúng ta thống kê về dằng V nha. Và đây là kích thước của nó. Tiếp theo chúng ta sẽ thống kê đổi qua thống kê các cái bảng mã. Phần bảng mã tam giác của bảng mã xà gồ. Để thống kê về ti dằn và bu lông thì chúng ta thống kê bằng họ khác. Chúng ta vào schedule. Mình đã để nó ở trong struct stiffener.
Chúng ta sẽ lọc lấy dàn ti. Đây là bảng thống kê về ti dằn. Cũng tương tự thì chúng ta lọc lấy bu lông cho bằng mã Sago. Và bu lông để liên kết dàn V. Đổi tên family, liên kết dàn V. Và đây là bảng thống kê về bu lông liên kết dàn V. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Giá của family này mình để ở trên màn hình. Xin chào các bạn.